Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho các bạn 4 cách cơ bản để tạo nút thắt, nút trượt trong móc len. Nút thắt này sẽ là khởi đầu cho một chuỗi dây móc xích. Cách thứ nhất, các bạn sẽ cầm đầu ngắn của sợi len ở phía tay cầm kim móc, đầu dài nối liền với cuộn len ở phía tay còn lại. Chúng ta sẽ vòng len như thế này. Sau đó các bạn gập ngón tay, luồn len qua tay và cố định lại bởi ngón cái và ngón giữa. Các bạn sẽ đâm kim vào vòng tròn. Sau đó kéo len lên và thắt lại. Như vậy là chúng ta đã tạo được nút thắt đầu tiên. Đây chính là nút thắt để khởi đầu cho một chuỗi dây móc xích. Cách tạo nút thắt thứ hai cũng rất là đơn giản. Các bạn sẽ cầm len như thế này. Sau đó thì quấn len qua ngón tay trỏ. Các bạn dùng đầu ngắn của sợi len vắt qua sợi dài. Dùng sợi len dài quấn lên ngón tay trỏ và giữ lại bởi ngón giữa và ngón cái. Như vậy là ở trên ngón tay trỏ đang có 2 vòng tròn. Các bạn sẽ dùng vòng tròn ở phía trong, đi qua vòng tròn ở phía ngoài. Sau đó thì thắt lại. Đây là cách tạo nút thắt thứ hai. Với cách tạo nút thắt thứ ba, các bạn sẽ cầm len như thế này. Sau đó chúng ta đâm kim vào vòng tròn, quay một vòng, giữ lại bởi ngón giữa và ngón cái. Các bạn cũng quấn len qua tay, đổi tay sang bên, quay một vòng và kéo len qua, thắt lại. Đây chính là cách tạo nút thắt thứ ba. Cách thứ tư, các bạn sẽ cầm len như thế này. Sau đó thì chúng ta dùng đầu ngắn vắt ngang qua. Các bạn sẽ cầm len, kéo qua vòng tròn, thắt lại. Sử dụng kim móc để kéo nút thắt lên. Đây cũng là cách tạo nút thắt thứ tư và cũng là cách tạo nút thắt cuối cùng. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!